Nếu ở ngoài kia bạn vẫn còn cho rằng là giàu là lừa đảo, giàu là những hã đê hèn, giàu là thế nọ là thế kia, có nghĩa là gì? Bạn không ngưỡng mộ người giàu thì bạn không bao giờ đạt được những điều họ đang có. Đó, đây là một cái kỹ thuật rất là đỉnh cao của khoa học tâm trí. Và để có được như ngày hôm nay tôi cũng áp dụng tất cả Đông Tây Y kết hợp. Đấy. Chứ nếu mà chúng ta chỉ làm hùng hục ở trên đồ thị thôi thì nó chỉ đạt được, cùng lắm là đạt được 20% của sự thành công. Còn 80% của sự thành công đến từ những cái nguồn nguyên liệu khác. Cái vấn đề ở đây là chúng ta học và chúng ta thực hành cùng nhau để chúng ta cùng tạo ra cái trường năng lượng. Được chưa? Đấy thì cái đấy mới là cái thứ tuyệt vời. Và cái bài này là một trong cái bài mà tự kỷ ám thị tôi viết ra vào năm 2012. Anh chị em lưu ý. Và từ 2012 tôi liên tục điều chỉnh từng câu từng từ trong đấy. Và cái bản chốt này là bản 2015. Đấy. Sau rất là dài và tất cả những cái câu từ trong này nó đều nói lên liên quan đến đầu tư, liên quan đến tư duy thịnh vượng. Tiền là thước đo giá trị. Nếu như ai mà nói rằng là tôi không cần tiền đâu thì thực ra là người đó đang dối chính mình, không trung thực với chính mình. Bởi vì tiền là thước đo giá trị ở đây là gì? Bạn bảo là bạn giỏi lắm, tôi công nhận bạn rất giỏi. Nhưng cuối cùng là nó phải thể hiện bằng con số. Đấy. Bạn giỏi ở lĩnh vực nào cũng được, nhưng bạn phải đạt được sự tự do về tài chính. Đấy là cái đích hướng tới của con người của chúng ta. Thì lúc đấy nó mới là giỏi. Còn nếu mà giỏi, bảo tôi giỏi lắm, tôi làm cái này bao nhiêu năm rồi, tôi rất giỏi, nhưng không đạt được tự do tài chính, có nghĩa là bạn chưa giỏi. Đấy. Con số về tài chính là nó nói lên tất cả. Anh em ạ, nhớ nhá. Cho nên là tiền là thước đo giá trị. Có là cái giá trị của mình đủ lớn, cái con người của mình đủ lớn thì cái tiền nhận về nó phải tương xứng. Được chưa? Đấy, và cái tương xứng ở đây là gì? Cái đích đầu tiên, cái vạch đầu tiên mà chúng ta phải bước qua đó là triệu phú. Đấy. Có thể bạn mất 5 năm, có thể bạn mất 7 năm, có thể bạn mất 10 năm để bạn đạt được 1 triệu đô la tài sản. Nhớ nhá, 1 triệu đô la tài sản chứ không phải là 1 triệu đô la doanh thu. 1 triệu đô la tài sản nó nghĩa là gì? Đến lúc đó bạn tích góp, bạn cộng tổng tất cả đất cát, nhà cửa, công ty, doanh nghiệp của bạn, tất các thứ bạn đang hiện hữu là quy đổi ra tiền mặt thì nó tương đương với lại 23 tỷ Việt Nam đồng. Đấy. Thì vượt qua cái ngưỡng đấy thì bắt đầu chân mình bước sang một cái thế giới khác, đó là thế giới của những người giàu. Được chưa? Đấy, thế vậy là cái tiền nó là thước đo, nó là như vậy. Và tiền là thước đo, và chỉ khi mình có cái giao tiếp đúng về tiền thì lúc đấy tiền bạc nó về với mình thôi. Có nghĩa là gì? Tôi yêu tiền để tiền yêu tôi. Có nghĩa là tôi phải có những cái tư duy đúng về tiền bạc. Nếu ở ngoài kia bạn vẫn còn cho rằng là giàu là lừa đảo, giàu là những hã đê hèn, giàu là thế nọ là thế kia, có nghĩa là gì? Bạn không ngưỡng mộ người giàu thì bạn không bao giờ đạt được những điều họ đang có. Và bất kỳ đâu, ở trong bất kỳ hoàn cảnh nào thì chúng ta nên tập trung vào những điều tích cực của người giàu. Đó. Có thể họ làm việc A, việc B, việc C, kinh doanh việc ABC, XYZ để họ có được cái thành tựu như vậy. Có nghĩa là gì? Họ đang vận hành đúng thì họ mới họ mới thu hút được tiền bạc về với họ. Còn nếu họ làm sai không bao giờ thu hút được anh chị ạ. Đó. Cho nên là gì? Mình phải có cái tư duy đúng, cái ngôn ngữ đúng, giao tiếp với tiền bạc, giao tiếp với công việc của mình. Đó, gọi là tôi yêu tiền để tiền yêu tôi. Được hiểu là như vậy. Tiền luôn nảy nở dưới tay tôi. Đấy. Có nghĩa là gì? Ở trong tất cả các cái câu mà mình nói ở đây đều là ở thể khẳng định nha anh chị nhá. Không bao giờ tôi nói là ở thể tương lai, nói ở thể khẳng định như thể nó đang diễn ra và đã diễn ra rồi. Đấy, thì hiện tại khẳng định. Đấy. Và gì? Tiền luôn nảy nở dưới tay tôi có nghĩa là gì? Để tiền nảy nở dưới tay mình được thì mình phải có trí tuệ về kinh doanh và đầu tư. Đặc biệt là trí tuệ về đầu tư, rất là quan trọng. Tại sao có những thửa đất người ta đầu tư cả mấy năm nó không tăng giá, nhưng mà khi vào tay mình chưa đầy 1 năm nó đã tăng lên gấp 2 lần. Mình phải có một cái gì đó khác người chứ, đúng không? Chứ nếu như mình không sở hữu một cái khác người thì chắc chắn là không làm được điều như vậy. Đó, có nghĩa là gì? Tiền luôn nảy nở dưới tay tôi. Tiền làm việc cho tôi. Hay không ạ? Có nghĩa là gì? Mình đầu tư là để mua lại được sự tự do và biến đồng tiền làm việc cho mình, để mình có được cái sự tự do về thời gian, để mình có thể có thời gian để mình tập luyện, để cho mình có thể lực, có sức khỏe và có được nhiều sự hiểu biết hơn. Đó, có 4-5 cái sự tự do đấy. Tự do về không gian, tự do về thời gian. Mình có thể tự mình quyết định được nơi mình sống, quyết định được nơi mình làm việc, quyết định được những người làm việc cùng với mình. Đấy là sự tự do. Nó chỉ đơn giản là như vậy. Đó, gọi là gì? Tiền làm việc cho tôi. Tiền về với tôi mỗi ngày
Đấy. Nếu như bây giờ chúng ta làm việc gì đó mà không có tiền về mỗi ngày thì cần phải xem lại đi. Hoặc là bạn chưa có tài sản như thế này này. Có tài sản nghĩa là gì? Là cái tài sản của bạn đang tạo ra cho bạn dòng tiền hàng tuần, hàng tháng. Dòng tiền ở đây có thể, tài sản của bạn ở đây có thể là những chiếc ô tô cho thuê, có thể là bất động sản cho thuê, có thể là bạn đầu tư vào cổ phiếu, bạn có thể đầu tư vào thị trường tài chính để cho chúng ta có những cái dòng tiền ra hàng tuần, hàng tháng. Còn nếu như bạn chưa có được những dòng tiền như vậy thì bạn cần phải xem xét và bạn cần phải đưa cái danh mục, những việc gì cần làm vào trong danh mục phải thực hiện, để khi đạt được cái trình độ như thế nào là gì? Là phải có tiền về hàng tuần, và đặc biệt là phải có tiền về, dòng tiền về hàng ngày. Thì lúc đấy là bạn đã ở cái ngưỡng là hoặc là bạn là doanh nhân, hoặc là bạn là nhà đầu tư. Đó. Và tiếp tục này, tiền về với tôi mỗi ngày. Tôi là người quản lý tiền xuất sắc. Có nghĩa là gì? Tiền chỉ có thể được nhân lên và ở lại với bạn khi bạn phải có trí tuệ về tiền bạc và bạn biết cách quản lý nó, quản trị nó. Thì đấy có nghĩa là gì? Tiền về với tôi mỗi ngày, tôi là người quản lý tiền xuất sắc. Có là xuất sắc là như vậy đấy. Dòng vào luôn phải lớn hơn dòng ra để có một cái lượng ở lại. Và cái lượng ở lại đấy chúng ta lại tiếp tục tái đầu tư. Được chưa? Có nghĩa là gì? Tiền về với tôi mỗi ngày, tôi là người quản lý tiền xuất sắc. Và để có quản lý như vậy thì chúng ta phải có những cái sự cam kết bằng các cái quy trình, quy định, bằng các cái nguyên tắc. Tôi luôn tuân thủ kỷ luật. Ai cũng nói rằng là tôi rất tuân thủ kỷ luật. Thế vậy tuân thủ kỷ luật ở đây là gì? Ví dụ như thế này. Đi ra đường, tuân thủ kỷ luật là không vượt đèn đỏ, đến đèn vàng là phải dừng lại. Dừng là phải dừng dưới vạch của người đi bộ. Trước cái vạch người đi bộ nó có một vạch liền. Xe kịch kim là chỉ được đến chớm cái vạch đấy thôi. Đè lên vạch đấy là ô tô công an người ta có thể phạt mình rồi. Nhớ điều như vậy. Ở cái hành lang giữa bên này với bên này nó có một cái vạch liền nữa, là bạn chỉ có được đứng mép cái vạch đấy, bạn đứng sang làm bên phải. Bạn đè lên vạch đấy là cũng vi phạm rồi. Đấy. Tôi luôn tuân thủ kỷ luật là từ những cái kỷ luật có là mình là con người kỷ luật, hành động kỷ luật, lời nói kỷ luật và công việc kỷ luật, tất cả nó là gọi là gì? Là kỷ luật bản thân. Tôi luôn nắm bắt mọi cơ hội đầu tư. Được chưa? Có nghĩa là gì? Khi mình có được cái quy trình ấy rồi, mình tính toán ra rồi, và mình cần phải luyện tập cho đến cái ngưỡng có là mình trở thành phản xạ. Anh chị lưu ý nhá. Tuy tất cả những cái thứ mà tôi nhắc, tôi nhấn mạnh như vậy, ghi nó lại. Chúng ta cần phải tập, tôi học xong luyện đến hàng trăm lần, hàng nghìn lần để cho chúng ta trở thành kỹ năng, kỹ xảo. Đấy. Và chúng ta sẽ ứng biến với từng tình huống một. Không thể cứng nhắc được. Đó. Có là gì? Tôi luôn nắm bắt cơ hội, nó là như vậy đấy. Tôi luôn nắm bắt cơ hội đầu tư. Tôi là nhà đầu tư siêu đẳng. Tiền về với tôi là không giới hạn. Đó là sau khi thỏa mãn được tất cả các điều trên. Khi thỏa mãn được tất cả các điều trên thì mình sẽ trở thành nhà đầu tư chuyên nghiệp, là một nhà đầu tư siêu đẳng. Và tiền về với mình hàng tuần là đúng rồi.